you to trade damage with your opponent, even though you cannot be CC'd yourself. Musa's X shield your DM. This allows you to choose your engagements and dart in and out of combat when to Musa and shares a similar playstyle as she utilizes a melee assassin approach to PvP. However, she has a cool ice thematic that feels oh so satisfying to play with. This is in contrast to Musa, who has the smooth movement but favors fire overall, as you need to position properly to frontal guard the damage shoulder, but much more targeted DPS on your opponent. Frontal guards are also much stronger for armors targets. Her skill ceiling largely comes from understanding when to go in, when to drop damage, and when to disengage. Despite having to understand positioning, mechanically, she is not hard to pick up and play in either spec. Succession differs from Awakening in theme, as she utilizes her blade skills with a red and black thematic instead of the ice found in Awakening. Her damage, accuracy in and low-end grind, supporting a traditional damage from a distance with a solid amount of AoE. However, Awakening and Succession Ranger are very different in terms of playstyle, place in PvP, and their efficiency in PvE. We will start with Succession because it is the easiest to understand. Succession Ranger centers her gameplay around her bow and the range damage she can shell out. Succession's playstyle is focused more around trying to continually kite back and create distance between her and her opponent. Suck Ranger really struggles in duels and small-scale PvP, where assassin classes have time to focus her. This leaves her open to aggressive classes who can use her range better in classes. Succession is one of the best with her heart in all aspects of her gameplay, as you are just throwers or players. To follow that up, Succession Ranger's skill set and divers. But in fairness, the same could be said for Archer, who is similar to Succession Ranger's playstyle. Archer and Ranger's primary difference comes down to their AoE. Ranger has more. Rangers, simply put, great positioning makes great Rangers, which makes of Succession even iframe heavy range against smaller numbers of opponents. Awakening is a movement and iframe heavy class that wants to ideally stay at the mid-range, baiting cooldowns and playing mind games with enemies. Although she has access to her bow skills and they provide a fair amount of utility for her, Awakening Ranger will need to get close in order to shell out most of her damage. In large-scale PvP, Awakening Ranger's playstyle might hinder you more than Succession's. Initially, you would think that you can stay safer against Ranger is a very squishy class, and Awakening requires her to get in close to put... Archer is our male Elven ranged class in Black Desert, and shares the traditional Elven Ranger thematic, a lot like Succession Ranger. Archer does not have a Succession unlike many other classes in the game, so we will be hitting distance. Archer will inevitably be over. While Mystic utilizes all aspects of her body while performing her skills, she has much more emphasis on kicks than punches. Mystic never skips leg day. This is in contrast to her male counterpart, the Striker, who has more of an emphasis, never stops damage. Her tankiness and survivability allow her to jump into a lot of... Hi guys, welcome back to my Black Desert Online Choose Your Class guides, where today we are going to be talking about Dracania. Dracania is durable at picking up iron, sure to keep them from and easy to position on, as you can just so her skills activate slowly. Awakening Dracania is quite different, as she becomes a melee assassin. Instead of trying to emulate the durability and strength of a dragon, Awakening Dracania adopts the agile winged flight mechanic and fire breathing that dragons are commonly associated with. Although she cannot truly fly like Elan can, the dragon's flight mechanic is better described as falling with style. The idea behind it is to gap close massive distances within the blink of an eye. Whether used to engage or disengage, this flight mechanic is incredibly cool to use. Central to the kit are Awakening's 2 dragon forms. You can cast the same skill in different forms and get completely different animations and effects. This increases the skill floor quite a bit, as it can be difficult to manage this for newer players. Awakening also makes trade... Hi guys, welcome back to my Choose Your Class guide for Black Desert Online. Today we're going to be talking about Lan. Lan, like many, is in the ranks of melee assassins in Black Desert. However, Yar har fiddly dee, being long cast time with accuracy and evasion shred debuffs that help her skirmish in small-scale PvP.
Although Awakening loses a lot of her durability, enhance her life skill EXP and effectiveness, so many players choose to use her for most of in large part due to her movement, most of which are short-range iframes designed to reposition you quickly around opponents, making her a brutally effective. Being said, once you get past the learning curve, the class can be among the most rewarding in the game. Zork definitely has the highest potential in 1vX scenarios against many opponents, which makes her efficient at just about every aspect of PvP. Sorceress's biggest downfall is also in terms of her amulet, and her pre-awakening kit consists of more alters space to inflict big damage on his enemies. Easy prey thrives on blowing up opponents without even landing a standard CC. Awakening centers around more of a catch and combo-oriented playstyle. Dark, looking for a flashy, sexy, high-damage assassin, look no further. Dark Knight is elven like Ranger, but instead focuses on harnessing the dark powers of Kama Sylvia. The lore says that the Dark Knights embraced the dark powers to protect the forest and were banished for it. She's an extremely high damage class with very little utility. Both aspects of the class are low skill floor, so new players will be able to pick them up and play them with relative ease. A Guardian. While Awakening looks like a queen kit, trade-off with this Succession onto Awakening has stronger AoE than Succession does, so she BDO. Today's topic is Nova. Nova has two of the most opposite specs in the game when it comes to protected, and you can let she lacks almost any amount to go back up, which and using the lesser version of the Nova Wall. Please understand that when I say fast moving, I mean that Awakening Nova is capable from moving from outside of render distance to melee range and killing her target before they can even blink. Awakening has a passive mode that allows you to build up and activate similar to utilizes a melee assassin approach to PvP. However, she has a cool ice thematic that feels oh so satisfying to play with. This is in contrast to Musa, who has the fire he wields in Awakening. Meiwa enjoys darting around the battlefield with ease, abusing her protected, very smooth movement to slide in and out of combat. She can close on enemies very quickly and obliterate them with very solid burst damage. Awakening Meiwa favors trading with frontal guards instead of super armors like you might find on Musa. Because of this, Awakening Meiwa's skill ceiling is a bit higher overall, as you need to position properly to trade with a frontal guard in PvP, versus a super armor where you can just throw damage regardless of where your opponent is. The frontal guard's Awakening Meiwa offers allows her to dart in for quick damage and shield herself from any damage. Assassin, and unlike her sister, who likes to utilize rain and thunderstorms, biological sisters. Both classes this time trick clouds can Awakening Musa utilizes a soul tome and comes with the same elegant movement and playstyle as Succession, but plays more as a ranged caster. The Awakening kit comes with some solid support capabilities, and these, coupled with her allied move speed buff and pre-awakening, gives her reasonable support potential even as a primarily ranged DPS. Awakening Musa comes equipped with skills that allow you to stand at range and back attack opponents even if they are facing you. She also has a really solid AoE, just like Succession does, and a relatively lower APM. Another unique feature on Awakening Musa is her ability to place traps on the battlefield. Although some other classes have traps in their kits, Awakening Musas inflict massive damage when people walk over them, and she can throw down multiple at a time. Regardless of which spec you choose, if you're looking for elegance, grace, and honor, you will be a big fan of Wusa. Sometimes. Thanks so much for watching, guys. I wanted to give a special thanks to all of the community members who helped make this video possible. If you want more information about this class, I have linked all of the content creators who main this class in the video description so that you can check out their content. Please remember to like, subscribe, and comment if you like the video, and I'll see you in the next one. Lặn này giống vợ. Thì chỉnh được mà. Câu chuyện kể về một cậu bé mồ côi được chuyển sinh thành con trai của một quý tộc. Sau đó, cậu ấy khám phá ra
Lên tóc này được chưa? Rồi em thích tóc đấy. Ok. Ok. Ơ. Này em sẽ đằng trên này nó ấy hơn đúng không? Không, trông như người đấy cơ. Đấy, nhảy. Đây cho em sửa tay mà. Em chứ lừa anh không? Đây mà. À, sau. Lửa. Hầm, nhìn hầm hầm. Anh thích tóc đen. Nó đằng trước có dài thế này không vợ? Vợ trước dài này không? Không. Cái này này. À. Màu cho nó xếp được nhỉ? Nó sai không đổi được. Rồi. Đây đúng không vợ? Này đúng không? Nào. Mặt này. Đây đang lặn em mà. Đây lên đây. Da thế nào? Vạch ăn đòn rồi. Vâng, như này, trắng hồng như này chứ. Đây trắng quá. Trắng quá đâu, hồng mà. Xinh quá. Đây à? Sao? Đây là bóng. Đấy. Em đường mà vợ. À, gương mặt vậy thế nào? Chỉnh được nhỉ? Vậy nhỉ? Ở đây này. Đấy thì nó còn ngắn hơn, to hơn. Đúng. Đây là môi. Xấu thế. Đó. Đấy, đầu tiên thế này. À, mình kích vào từng cái khoảng trên khuôn mặt này. Đấy để kéo, ý là anh chỉ cần kéo cái phần ấy ra to to một tí là được. Nhưng mà sao nhìn trắng quá này, chả nhìn thấy gì cả. Em nhìn thấy rõ ở đây mà, em nhìn thấy đủ. Lên đây, lên đây. Khiếp quá. Không, lên đây anh bảo. Đấy cái đấy mới là trắng quá. Đấy thì đấy đẹp. Đây là em đẹp nhất nhỉ. Nhưng mà môi son có thể cho đỡ. Chưa đến môi. Không cái đấy vàng quá. Đây được không? Được. Hơi bóng, hơi bóng. Rồi. Đấy có được rồi không? Này nhá, sẽ kích vào cái này, ví dụ cái chỗ này gần tai này. Rồi cho to ra tí. Đây, to ra. Đây đang to ra. Em phải lưa, đấy phải quay rồi chính diện rồi, anh làm đi thì nó mới rõ. Rồi kéo đi. Mà bé thế. Đây là to nhất rồi. Chỗ này. Thế là anh là sử dụng trắng. Đấy, sử dụng trắng. Vùng
Đó, đây là chỗ gần tai này. Cái thay đổi luôn. Đây là to nhất rồi. Anh chơi. Đây là xấu như chó. Xinh nè. Xinh nè. Vâng, nhìn cái mèo mèo méo à. Chỉ có một bên à? Chỉ hai bên chứ. Đây à? Chỉ một bên mặt xong rồi nó À. Này cân bằng cái này. Reset luôn này. Đấy, thế này mà, đầu tiên thế này mà. Đây này. Anh muốn lặn mà em. Cái gì ấy? Vâng. À, len là trong mắt này. à lên là trong mắt. Trong mắt mình đâu? Mình đâu? Đấy, màu xanh mất. Đây. Không, đây là đâu đây? Chọn đâu? Đây à? Là đâu đâu? Đâu rồi? Nó vẫn xanh kìa. Đâu? Sáng. Làm thì người cho à? Gì thế? Đây có trắng nữa, đây. À, Puppet này là trong giữa này. Wow. cái đấy là to, Iris làm là to. không, Iris là vòng ngoài. Anh chọn cái này đi ạ. Chọn cái này. Đấy. Rồi bây giờ chọn màu. Không hề chứ. Màu này đi. Ê, sao màu ghê ấy này. Rồi. Màu nâu này nhưng mà sao nâu ấy nhỉ? Không màu nào đẹp với cả màu mắt của mình là màu đen này. Ý ghê quá. Ơ đấy màu đấy. Này à? Màu này. Đen quá. À màu này cũng được nhưng mà cho giảm đi đó. Lên một tí. Xấu thế. Cái thảm màu. Này. Cái này. Len. Đấy là anh làm thêm cái chồng nữa. Đấy cái này là tạo hình long lanh. Từ màu đen rồi mà. Sao? Được rồi. Đây. À, này đẹp. Ồ, anh xinh nhé. Nhẹ nhàng này đẹp. Để anh thử cái này đi. Cái này nhẹ nhàng. Đấy, cái này nhẹ nhàng này. Đó. Màu đen này nhỉ. Hay quá, có sao đâu. Đây là face game gì á? Game mới à? Không. Có con nhân vật này xinh á. Anh em không muốn đeo mặt nạ đâu. Ơ, thử lại cái này đi. Rồi quay lên này. Mình sự thổ dân của gì ấy. Cái huyền bí ấy. Cái này đẹp ấy. Nhưng mà thôi. Có cần huyền bí không? Có cả hình Nguyên xăm kết là này. gì? Tattoo. Nguyên nét là gì? Không biết thử ấn nào. Nè, độ nhăn.
người ra độ tuổi. No. Con lại đưa ấy. Ủa là như buồn cười nữa. Thì Tùng ơn xin này. Kén tiếp đi cái Thế này. này. Thôi đi, thử cả chân nữa. Lạnh lùng đi xin ơn. Đấy. Đấy, phát nhắm đấy, Tùng lờ đờ đấy. Mở ra đi. Cái gì cái mắt này này. Chỗ Bắt được hai rồi, hai. bắt được rồi. Bình Không thường nữa. sai của em. Face cái mắt này này. Chết. No. Xinh quá. 10 điểm à? Đấy. Rồi còn body nữa. Vợ. Vợ muốn cao không? Ok, hay muốn nhỏ. Thôi, mini size nhá, tattoo rồi. Đấy, có quả này nhá vợ nhá. Này. Cái sắp này thế nào? Tattoo đúng không? Không được, cái mỹ. Ôi, một cá chép hóa rồng này. Em này chỉnh chi tiết phết. Muốn thấp hay là ấy? Vâng. Ôi, tắt cái gì ấy? Ừ. Tắt chọn rồi. Đây. Nhớ. Nó còn có chọn giọng nữa luôn rồi ạ. Em chọn cái này là gì? Horoscope chòm sao của em là gì? Không có nhân mã. Cái này là gì đây? Cái này là chòm sao của nó sao? Giant, Camel, Black Dragon, Owl, Chin, Elephant, Key, Wagon, Seastone, Goblin, Hammer, Boss là siêu rồi. Cái này là cái gì ạ? Cái cung à? Hay là cái thuyền? Boss, Boss là gì nhỉ? thuyền. Em chọn một cái, em muốn chọn một cái. Ừ. Em muốn chọn cái kho báu này. Cái này Wagon Là gì? là cái xe thổ hàng, xe ngựa. Thế em chọn cái con này, con lạc đà này. Camel. Sao em biết đấy con lạc đà? Thì nó giống con lạc đà mà. Thời tiết á. Ôi thôi em không thích trời này đâu, sáng quá. Thế là đằng sau thôi. Nền á. À. Đấy này là được. Có những người lặn cả tiếng ấy. Còn là nhìn quần áo này phèn thế. Vợ. Cái bộ vừa đấy đẹp nhất gì luôn. Đấy. Thì bộ đẹp nhất. chắc bộ em phải mua rồi. Thế á? Thế mấy cái bộ đấy như nông dân chả hợp với phong cách của em rồi. Nó còn như ăn mày ấy, không phải nông dân. Tôi không bằng bộ đấy đâu. Bộ này có tạm được. À, anh tạm được. Ôi. Bộ này cái robot thì đẹp lắm nhưng không đáng gì.
Hay là lấy đứa bố này vào đẹp hơn nhỉ? Đứa bố này vào đẹp nhỉ? Ok nhá. Chốt nhá. Zaki mé season character clip. Đây ông ơi, đầu tiên là mua này vợ ơi, mua này xấu vãi. Sao nó tự động à? Nhưng mà nó anh thấy đây. Ủa, để tí master xem. Ở đây sau thế nào cháu mua trang phục này. Vâng. Lâu rồi. Are you awake? Là tao tỉnh rồi. Was it a nightmare? You even cried out. Look there. The red sun will soon set, and we must be on our way. It's been a difficult journey. Only you have ever made it this far. Now let's press onward. We're almost there. Từ từ chạy sai rồi, tao đi với nào rồi. Đúng lại. Tôi cá mình. At last, we've arrived. At the Ator's cradle. Soon, a giant shall be awakened here. And then, we shall reach our final destination. Heir of Ages. Your journey ends here. Just as planned. Again, I trust you'll take care of it. Scarlet Keeper. Ủa, đánh dễ vậy. Mistress Guardian. How shalt thou pay for thine sins? Careful now. It's not over yet. Paint the sun crimson with their blood. Nào xả like TikTok nhỉ? Vậy à? Này TikTok dễ nhiều người xem hơn nữa. Foolish mortals. You're not hurt, are you? I admire your resilience. Nhìn như cổng dịch chuyển nha.
colossal weapon of ancient Kabua, the Ator. output đó, Ator Asian Cuba Gaze upon it, the key to our final destination. Quickly now, after it. Rồi phải làm sao? Ủa, thế rồi phải làm sao? Chạy đuổi theo nó à? Hả? Phải đuổi theo nó hay sao? Tôi thấy lệch lệch nhỉ? À, đủ. Sao lại bắt đầu từ trên xã? Game này tên là Black Desert, gọi là sa mạc đen. Tặng vậy nhỉ, như like TikTok sẽ nhiều người hơn nhỉ. TikTok cứ vuốt là sẽ online mà đúng không? Thì chắc chắn phải có, không có sao.